Ờ, đúng rồi, ở đây, cơ hội. Ok, hello mọi người. Hôm nay mình sẽ chơi tựa game có tên là Alan Wake phần 2 các bạn. Thì đây là một trong những tựa game kinh dị mới vừa mới ra mắt trong tuần này luôn các bạn. Thì là sau một thời gian gọi là rất là dài á, Alan Wake phần 1 hình như là từ cái năm 2010 11 vậy á. Thì bây giờ đã ra mắt phần mới các bạn. Ok, thì để không lâu mình bắt đầu luôn nha. Story hả? Chế độ hả? Chị Niêu đúng không? Quay trở lại thời điểm bắt đầu. Má ơi, cái khuôn mặt này giống John Wick vãi. Wow, có lẽ nhân vật chính là này luôn hả hay sao? Hồi xưa tôi chơi Alan Wake là tôi chơi kiểu vô chơi luôn á, lướt lướt qua nên tôi cũng không có nắm lắm. Nạn nhân và quái vật. Ấy cái cách mà nó gọi là nó diễn đạt giống như phim điện ảnh nha ha. Cái tiếng Anh á, giống như mình đang coi trong rạp á, nếu mà đeo cái tai nghe nè, giống như đang coi trên phim chiếu rạp vậy á. Trời ơi má ơi ghê vậy. Câu chuyện này đang sống chúng ta luôn. Câu chuyện này là con quái vật. Ấy con má ơi con hưu. Tôi đang ở đâu? Tôi là ai? Rồi cốt truyện như thế nào? Rồi chết cha rồi. Ê, các bạn từ từ, chắc là cái này mình cắt đó. Ủa vô chơi thiệt luôn hả? Ủa bạn, tôi chết rồi, không biết mình có bị đánh cái giới hạn không nha. Cái game mà kiểu trần trụi vậy mình sợ bị đánh giới hạn lắm, hơi lắc. À, ôi rồi ôi cái gì trời. Lúc mới đầu tôi định là skip cái đoạn phân cảnh này ra. Mà thôi giờ vô luôn. Mình xài cái CPU các bạn, nói chung là cũng vừa đủ tại vì dung lượng mình 8 GB á. Please, có nghe thấy tôi không? Wow. Ôi, chị gì sao anh nói vậy? Bỏ tôi đi luôn rồi mọi người ơi. Ơi anh ơi, trời ơi giúp tôi đang trần truồng không có cái quần áo gì hết trơn á anh. Thôi bỏ tôi cho mình vậy. Má ơi, trần trụi với tao nói là sao, trần trụi với thiên nhiên hồn nhiên như cây cỏ. Các bạn học môn văn lớp 9 các bạn đã biết á. Không biết chương trình lớp 9 giờ nó có còn học cái bài thơ đâu chứ tôi thì tôi sợ quá. Trời ơi cái bụng phệ nữa chứ. Trời ơi, đáng lý cái nhân vật tôi điều khiển là phải là gọi là cái nhân vật là xấu muối chứ đúng không? Ờ, phải đẹp trai. Ai ngờ đâu mới vô chơi mà buồn nha. Ui, cảnh vật xung quanh ok nha các bạn. Gió nè, cây nè, đẩy đưa nè. Xuất sắc luôn. Xuất sắc mặt trời. Thực ra thì mình hạ được phân giải cũng được nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng video mình xuất á. Là mình phải giữ nguyên được phân giải các bạn. Cần mình chỉ cần chỉnh lại xíu là what the fuck. Ôi má. Ôi má, ghê. Ôi ghê nha. Ôi má ghê nha. Tôi bị giật mình đó các bạn. Mừng quá má tôi vừa đủ chơi các bạn ơi, tôi tưởng đâu không chơi được luôn á. Chạy ha. À ok mình sẽ giữ cấu hình vậy luôn nha. Coi như là mực, nói chung mình nó giữ được độ mượt ok rồi.
Ấy cái thằng hồi nãy tóc dài nhìn tôi nhìn. Ôi ôi ôi, ghê ghê, giống như Mobius nhá, Mobius trong Spider-Man. Cái gì? Ôi, ma rượt hả hay sao? Ôi cái này mà để chứ tôi, nếu mà đăng lên tóc tôi sợ bị flop đó nha. Ôi âm thanh kìa, âm thanh quá hay luôn. Mưa rồi bạn ơi, giúp tôi với, anh ơi giúp tôi với. Ôi ôi chết cha rồi. Ôi đừng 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 đừng. Oh no, tôi chết mẹ rồi. Được rồi, what the fuck. Ôi má ghê quá. À. Ôi ghê trời, tôi mới chơi cái phim pha sân cũng giống giống vậy á, kiểu có mấy cái bộ tộc chuyên làm mấy cái trò nè. Ghê nha, cái này là tôi sẽ cắt nha các bạn, cái này chắc bị cấm cấm quảng cáo luôn á. Rất là dẫn dắt, rất là hay. Vâng, đưa em con mẹ thôi. Hey kiddo, how are you? Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching Ê, the latest mình thích episode of cái kiểu Nitro rừng thông series. về bên Mỹ vậy các bạn, So đi good. rồi là rất là lạnh luôn á, No giống như đi Đà Lạt á. spoilers. Mình thích I was gonna get back to the khung show. cảnh thiên You nhiên were giống vậy supposed nè. to wait and watch with me. Nếu mà có cơ hội mình được đi Mỹ thì tôi I cũng love you muốn both. đi tới chỗ này. This is what happens when you go on work trips, Mom. Ê mà có cảnh bên Mỹ đúng không? You too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Chắc Mỹ á, cho mà mình thích đi mấy cái nơi vậy á, nhìn thấy nó chill chill, nhưng mà chắc ta vời lắm. Logan thinks you should try cheering up. Cái game nó giúp chúng ta có thể gọi là, tuy là hơi ảo xíu nhưng mà cũng giúp mình được thỏa mãn nha, giúp mình chill á. Ừ. It can't be a coincidence that another body turns up just FBI as we hả? arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. À ra tôi ra FBI đúng không? Anderson, it's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Nội sư mù kìa. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. Giờ chuyển cảnh đúng không? Nói chung là mình ví dụ các bạn mà có đầu tư PC á, thì nếu được thì cố gắng đầu tư cái loại là máy nào mạnh mạnh chút nữa các bạn. Giả sử mà laptop á, thì cũng nên lựa máy nào mà card đồ họa dung lượng lớn một xíu, quan trọng chính là dung lượng.
I'll check out that map. Chứ tự như cạc mạnh mà dung lượng mà ít quá thì cũng đâu có chơi được. Nó cũng gọi là nóng máy mà. Trời ơi có map luôn, nhanh thế. Trời ơi, giờ cái map này biết đi đâu trời. I think I hear someone. Tôi nghe tiếng ai Maybe đó. our deputy. I can go take a look. Đi luôn, đi chung đi. Rồi ra FBI các bạn ạ. Hey, over here. Ở đây này. Hey there. It's Hey there. Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anh nói một nửa thôi. Anderson. Cái gì? Số mấy? Số 1 hả? Saga À. Anderson. I'll be Sir. leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Nói gì đây? Were there any witnesses? Những người bằng chứng này ở đâu? Nhân chứng này ở đâu? I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. Tôi muốn nhìn thấy How cái do we xác. get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence. Đi qua down the cái hill lỗ towards này. the lake around the old convenience Xuống ngọn store. đồi đi qua con sông mình sẽ gặp. Can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Thế cơ. Ok. Before we get to the crime scene, there's Cũng time to review the facts of the case so far. cũng tương đối mượt. Make sure I'm seeing the clues clearly. Cái gì? The mind place. What the My fuck? version of Giờ the dẫn chuyện luôn à? technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. My Place hả? Each field office. My Place giống như là điều tra trong cái tâm trí của mình đúng không? Facts are on the board. What the fuck? Sao mà game hack não dữ rồi. Know about the previous murders. Làm sao? Worth taking another look. À vậy hả? À. Ok, bây giờ thế nào nha? Thế làm sao nhìn mà biết? What the fuck? Là nạn nhân đúng không? Làm sao? Get to the scream. Ok. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? Ok. Làm gì? Giờ mình đi check cái gì nha? Hey Casey, you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. Đi đường nào nha? Crack cases that had the rest of us baffled. À, đi đường này đúng I không? want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Ok. Gì ta? Ôi đây à? Ở đây là mẹ gì? Ý là cái này điều tra là sao? À, là không có mẹ ở đâu.
Thôi rồi, cái này không có gì. Ghê vậy trời, giống như thám tử vậy đó bạn. Rồi hình thành cái hệ thống trong đầu để điều tra vậy á. Fucking nature. Gives me a headache. It's too Tuy much nhiên người ta stuff. trong lành hùng vĩ thế thôi mà chê. Trời ơi, sống thành phố thì chơi ngợp, vô thiên nhiên cũng chê. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Mày Damn. Damn, Brought an umbrella. I like the rain. mưa mẹ The rồi. only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? They did. Next coffee's on me. At the murder site. I just... Mom! No, still not getting it. Bring me one more time. How much clearer can I make it, Mulligan? I'll be back in a second. Roger. Can't go any further. Water's too deep. Đúng rồi. Ê, những cái chỗ này, cái chỗ hàng này nó trồi dậy đúng không? Trong hồi nãy mình đi điều khiển á. See, it's still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Ừ. Sao ta? Không, chứ là đi rồi mà. Cái game mà tìm đường mệt nha. À đây. Chỗ này đúng không? Trời, giờ đúng đường rồi các bạn. Thôi đi đường này mới đúng. Welcome back, Anderson. À, giờ đúng đường rồi. Ok. Let's go. Ờ, đây đúng không? General Store nè. Thế rồi. Deputy Thornton, I take it. Hello anh. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? He's joking. Let's just see this body, shall we? Cái xác đây hả? Trời ơi, là cái ông mà hôm qua mình thấy rồi đúng không? Cái ông mà gì á không? Đấy là hồi đầu game á. We found Trời it on the ơi, table. Now, we didn't touch trời nothing. ơi, ghê quá. Procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Rồi sao nữa? Rồi Does đúng. this fit the MO of the previous murders? Hả? Step 1. Examine the corpse. Ok. Khám phá tử thi đúng không? Rồi ghê quá, giờ tôi phải khám nghiệm tử thi hả? Body is positioned on the table. Trời ơi, trời các bạn, Realistic. cận cảnh luôn nè. Trời ơi, chết cha rồi. Kiểu này là ban lít chắc luôn á. Rồi sao nữa? Dán lên. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Trời ơi, điều tra vụ án hơi bị dữ à. Racing a case in the case for begin KINS hả? Làm sao? Đấy hả? When the key display control. Sao nữa? Ừ.
Ok. The killer left the heart right next to the body. À tim á hả? Trời ơi, nó bỏ tim ra bỏ ra ngoài luôn. Bruising on Ghê. the wrist from the cargo straps holding him down. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Sao ta? What the fuck? À, hình ảnh này đúng không? À, sao? À. Rồi, giờ làm gì? Dán lên hay sao? Ray on your new question nè. À đây, đặt câu hỏi đúng không? That's not right. Dạ không đúng. Không có gõ được. Sure. Ok. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. Ủa tôi đang chơi game kinh dị mà sao giờ chuyển qua thành game phá án rồi? This makes 4 murders that we know about. À, thế là từ một cái vấn đề này sẽ trẻ ra nhiều câu hỏi đúng không? Để mình điều tra hung thủ. Ok, hiểu. Má ơi, nói chung mới đầu game hơi lộng cộng các bạn, thông cảm mình nha. Ủa, má cái này còn hơn cái phần đầu nữa. Ghê. Từ từ. Choice one đúng không? Who is our victim? Who killed him? Ai với anh ấy? Need to find more clues. Đúng rồi. Someone was drinking beer. Ai They spent đó time here, waiting. có súng nữa nè đúng không? Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Ok. Là để sau đúng không rồi? Was he killed here or brought here after? For display. Large amount of blood on the table. The victim died here. Nói chuyện với ai đó tìm thêm bằng chứng. Ok. Nói thì nói thôi chứ gì đâu phải lo. Khoan để anh coi còn cái gì để điều tra nữa không. Rồi có gì không? Nấp nữa. See you in a bit. Take your time. No. Bây giờ nói chuyện với người này đúng không? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Robert Nightingale? Robert Nightingale. Yes, you probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Ok. Cologne đúng không? Ok. Ngay đúng không? Rồi. Thứ dần dần sáng tỏ rồi các bạn. Mấy hai game điều tra hả trời? Multiple people were here. Multiple killers? Nhiều thế. No. Hả? Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. Còn cái gì để mình chưa khám phá không ta? I want to walk around for a minute. You know where to find me.
Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Nice talking to you too. Có nói mẹ đâu mà nay sóc tiên trời phải. I've been doing some deep research online, and I know how to keep confidential matters confidential. Look, I get that the UFO So thing you was knew a our joke. victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Vậy là anh ấy thất lạc năm 2010 à. 13 years ago. 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. 2010 là thời điểm Something game mới ra this mắt chưa? town wants to forget. Mình nhớ nha, 2012 đúng không? Rồi sao nữa? À không, ông này hả? Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. They planned for the murder to happen here. Chắc bọn chúng là gọi là đã chuẩn bị sẵn kế hoạch ở đây rồi. Là chờ ông nó tới. Nhưng mà tại sao là ông Nightingale? Anh ấy đã mất thất lạc 13 năm rồi. Tại sao ở đây? Tại sao phải là ngay lúc này? Ai biết, hỏi mấy câu ngớ ngẩn. Bây giờ victim confirm, nạn nhân từ đâu đến? Đó, bây giờ bắt đầu mới liên kết mọi thứ lại nè. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Ok, sắp xếp chúng lại với nhau đúng không? Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Giờ thành game kinh dị rồi. Đang điều tra mà sao kinh dị vậy? This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. Trời ơi, cái người nhỏ này nó đang giao tiếp với thế giới bên kia sao các bạn? Nhưng mà dùng tâm linh để điều tra. Má ghê vậy chứ. What? Trời vậy luôn. Check the lake shore. The lake is connected to Nightingale somehow. Dạ, phải đi ra đây khúc sông đúng không? Ok. Chưa check map. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. Mình nghĩ game này mà hạ được phân giải xuống thì nó sẽ mượt hơn. Nhưng mà nó sẽ không đẹp. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. Nghĩ gì đây? Interrupted by those witnesses, the Bookers. What the fuck The gì vậy? job is unfinished. That seems pretty complicated to me. There's a piece of paper on the ground. I didn't know trees got that big. Tracks. Barefoot. Nightingales? Dấu chân. Came out from under the boulder.
A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying Rồi cái gì vậy? Gì xảy ra vậy? Sao mọi thứ mờ nhạt rồi? These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Có ai đó đang theo dõi chúng ta. Game with us. You were right. Thằng nào? This Đứa is nào? right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Ở đâu? I should profile Nightingale about this page. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Con phải đào ra sự thật. Inside him, in his chest. Có gì đó trong ngực thằng ấy. I must find out what. Phải tìm hiểu ra cái gì. Khoan xí tiếp. Không được à? What the fuck? The fuck? I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Nói điều tra vụ án thôi mà căng thẳng dữ vậy trời. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Ok. Đi thôi. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Rồi xong. Đi đường tắt rồi ha, gặp chuyện cho coi nè. Thanks. Let's get the car. Drive to Bright Falls.
and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Ok. Seems like a nice town so far. Murders aside. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod? For a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Thấy đường tắt gì đâu, xa dữ vậy trời. Ok, đây đúng không? Xe mình kìa. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. À, xe kia á hả? What the fuck? Ủa gì đây? The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Just how much coffee have you had today, Charlie? Oh dear. Cute. No, không có bản đồ. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. Chào anh nhé, Sheriff. I wouldn't say no to another. I'm Agent Ở cái Saga mặt này giống là diễn viên diễn phim vậy nha. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Excuse me. Sure. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult?
the masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found it. The whole thing was terrifying. That's all. The cult of the tree. What are the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing, Timmy. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh, God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? À, tức là nhân vật này nó có đứa con gái mà nó bị chìm đúng không? Nhưng mà nó không nhớ, giống như là không biết. Happens on TV all the time. No. Vậy là nhân vật mình đang chơi coi như thế là có thể bị gặp vấn đề về trí nhớ các bạn. If you say so. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. Nó dịch là gì vậy bạn? The Con of the Tree á. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been.
Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Hey. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Rồi sao nữa? Okay. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the... Aha! They did leave something inside his chest. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. Sorry mọi người nha, chứ mấy game mà nói chuyện liên tục á, mà chơi khuya mắt dễ liêm diêm lắm, dễ buồn ngủ. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. There's writing on here. Can't make it out. Time to see what Nightingale's body can tell us. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. Ê, vậy chắc là mời diễn viên về mời diễn viên về á, I didn't think they were relevant. để lồng tiếng thiết kế á các bạn. I have them right here. Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Rồi. Ôi rồi. Ôi chết rồi. What the fuck? Sheriff? Sheriff?
What the hell? Ôi gì vậy? Ôi ngồi vậy kìa. Ôi. What the fuck? Oh my, giờ mới là bắt đầu nè. Ôi. Ôi bóp đầu luôn rồi. What the fuck? Ôi. Ôi đau. Ôi đau quá. Ôi chết rồi, anh ấy tỉnh dậy rồi. What the fuck? The fuck? Didn't see her. Could not see into bright light. What the fuck? Ta sẽ khiến người phải trả giá. Mới bóp cổ người ta xong giờ nói gì? Oh shit. Chết rồi ông tới. No weapon. Đi tới chỗ có ánh sáng. Đúng rồi. Tức là ánh sáng không bắt được mình đúng không? Stay in the light. Rồi ok. The light. Rồi ta hãy là clicker đi. Tôi phải làm sao? Chết cha. Được rồi. Đưa ánh sáng không thấy mình đúng không? Ok. Súng chị đâu? Súng chị đi đâu? Save heaven will restore some of your health. Mà biết súng chỉ đâu mà mù. Ý là súng chị đã đâu? Trời. Từ từ bình tĩnh để coi nó đi hướng nào đã. Trời má. À, tức là giờ ông đứng bên kia mà xuống bên đây đúng không? Trời ơi má ghê quá, súng chị đâu vậy? Súng gì súng chị bỏ đâu? Súng. Ok. Súng kìa. Bắn đi chị ơi. Bắn. Ôi. Anh ấy cho mấy chờ cô ấy. Anh ấy đã bị trừng phạt. What? Trời ơi. Thì ra khúc bây giờ cái này là khúc quan trọng này. Thế là end chapter. Trời đơn giản thế. Ôi anh ơi có sao không? The page predicted all of it. Okay. It helped me fight him. Okay. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Ủa vậy là có một thế lực đang hỗ trợ tôi. Saga would learn how. Giống Mobius đó các bạn. Stop the monster. What the fuck? There's no rational explanation to what we just saw. Trời ơi, tội nghiệp anh quá. Má ơi, gọi là diễn viên về đóng đó nha, giờ cuối cùng chết ngẫm luôn. Bullshit. Đây là một thế lực siêu nhiên. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. À, tức là mấy cái người mà đầu game là họ bắt cái ông đó để coi như để tạo thành đối vật các bạn. Ok, mọi thứ quá rõ ràng. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him.
Đúng. Pages predicting the future? There's no rational explanation. This is the case we must solve. So. Ok. Ở đâu? Ở đâu? Ok. Sao nữa? Cái số bát rồi. Con lét thôi. Places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. Second hả? We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Đúng rồi, nhanh lên. Má dẫn dắt chuyện hay thò. Nghe tiếng súng. Lúc cần hả? Má không xuất hiện. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Ok. Cái cảm giác giống như đang coi phim các bạn. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? They're a fine pair. Take it easy. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages. See you in a bit. Check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Out, get a beer. Ready to go? Waiting on you. Well, maybe 3. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Cái người Alan Wake là cái người mà giết đó hả? Đúng không? You know the detective character Là tác giả của cuốn sách đó hả? Casey. Alan Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story.
Rồi hot. Trái tim. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. Hey, We're not seeing hello the full there. picture yet. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Ủa sao cái này? À cái này tôi ngập nước với người ta. I never minded rain. Ừ cái này ngập nước quá. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. We've seen this symbol before. Could I? Quá nhạy bén luôn. Ok. Tôi nữa. Cái gì ta? Ok. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Ở đây rồi mà. Sao nhỉ? Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Rồi thấy dấu chân Just in hả? case. On it. If anything comes up, I'll radio you. Dấu chân dẫn dâu nha. Dấu chân nè. Ở đây đúng không? Ê, rừng tối thui rồi. Ôi chết cha rồi. Ôi. Mọi thứ trở nên huyền ảo rồi. What the fuck? À mưa rồi. Không phải đâu. The tracks lead into the water. Where'd he go from here? Anh thấy đi từ đâu hả? Ôi. I can feel something. Má. Trời ơi ghê quá. Ôi. Nightingale. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head.
nearest street station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Explore the witch area. Là chỗ này đúng không? No. Cái gì đây? No. Ok. Má ghê quá. Ủa gì vậy? Ôi. Cái gì? Ôi má đậm chất sinh tồn luôn á. Ôi. Ở đâu rồi? Ôi mưa ngập luôn các bạn. Ôi. Sao ta? Ok. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Trời ơi, nhiều vậy. Doesn't make sense. Phải liên kết dữ à. Sao ta? Think, Saga. Lại dưới rồi ta. Dễ hiểu luôn. À đây. Ok. Nope. Cái gì đây? Trời khó thế. Nó buồn ngủ vãi. Ok. Rồi cái gì đây? Think. Ok. Xong chưa?
Ok. Bỏ qua đi. Đi đâu thế nhỉ? Cái gì vậy? Sao? Ôi gì vậy? What the fuck? Flashlight burned. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. Em như là câu chuyện kể hả? Vậy chính là Alan Wake chứ? Alan Wake là cái thằng này á hả? The witch's hut. Giống như mọi thứ nằm trong kịch bản của thằng đó rồi. Just to lead me to the overlap. Ok. Trời ơi, nữa hả? Trời, nhiều quá. Is witch's ladle the doorway into the overlap? Ok. If so, that's... I need to find the witch's hut. Ok. Giờ cái chỗ bọc phù thủy ở đâu? What the fuck? Giờ phải tìm chỗ bọc phù thủy đúng không? Người đây đúng không? Phải không? Cái này sao quay đi lại đi. Một phù thủy ở đâu nha? Ơi game này cũng hại não lắm rồi các bạn. Nếu mà chơi mà không có nắm kỹ là có thể bị lạc trôi luôn á. Rồi, cái game này cũng kỹ dữ lắm à. Giờ vị trí phù thủy đâu nha? Có thua vậy à, sao chuyện trời sập tối mẹ rồi. Rồi. Cái gì vậy? Tiếng nào? Thằng nào? Đi đây coi. Thằng xịt được vậy? Ra đây nha, không có chơi vậy nha. Tôi tìm thấy cái đó trong khu rừng. Okay, I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. Không, gần tới rồi. Chúng tôi gần tới cái điểm gần tới rồi. Đây đúng không? Ok. Tới rồi nè. Không, hình như không phải đâu. Rồi. Tới rồi. Trời mưa ngập lụt luôn vậy. Ôi trời ơi. Ở đâu vậy? Em đây hả? Phải không? A creepy twig sculpture. Má ơi, đừng có hù tôi nha. Cái hiệu gì vậy ta? Sao ra? Rồi. Cái phù thủy ở đâu trời? Phù thủy ở đâu vậy? Cô lỗ đâu?
Ở đây đúng không? Má game tìm đường sao nha. Rồi ok. Đâu nhỉ? Mới hiểu luôn. Không phải đâu. Thế đi đường nào nhỉ? This is the witch's hut. Đúng rồi. Ở đâu? This is the witch's hut. Ai? Ở đâu? Ở đây đúng không? Đúng rồi. Má ơi. Ok, the witch's hut nè. The page described the hut being lit and mentioned a Trời ơi, sao fuse. ma mị vậy? Rồi ơi, cửa sổ đập đập nữa kìa. Rồi ơi. Làm gì nha? Ơi làm gì? Get the light working in a witch hut. Rồi get a fuse. À, làm cho cái đèn á, có làm cho được có ánh sáng á hả? À, thế à? Khó đây. What the fuck? À đây, The có. fuse box is missing a fuse. The I need to fuck? find one to turn on the lights. Tìm sao? Hình như là đi bên đây nè. Đúng rồi, This fuse is busted. đi bên đây nè. Rồi, giết gì mà dữ à? Dữ à? No. Oh man. This one looks good. People should Rồi, really stop littering though. ok. Nhưng mà tôi sợ thường mà cứ mỗi lần tôi lậm lặt cái gì đó thì luôn có điều đó xuất Kid's hiện chứ. lunchbox and Alex Casey movie lunchbox. Ok. Casey hates the endless jokes about Cái gì vậy? À, being bé named nè. as a fake detective. Hết hồn. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Đâu, nâng cái làm sao? Rồi, có chút xíu sao nâng được.
Nâng sao được mà nâng không biết nữa. Ôi, cái gì vậy? Rồi ok. Rồi hôm nay. À, cái phòng này mình thấy sale hả? Trời đất, quỷ thần ơi. Chứ có nghĩ đâu. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line Mà on là the cái ông heart. viết á. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me Alan the West có giống terror. cái người mà trong cái Saga pushed bài the về heart nhạc through the hole in Alan the West không? sign. Ừ. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Ôi trời ơi. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Vậy hả? Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Cái gì vậy? Má ghê. Ôi. Giờ tìm rồi làm gì nữa? Ừ. Cái gì? Overlap hay là sao? Trời đường nào vậy? Má lạc đường luôn mẹ rồi. Ơ. Không phải đâu, không phải đường này đâu.
Ừ. Rồi. Trời ơi, đi đường nào vậy trời? Map. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? Meanwhile, they played cards in the general store. The witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. What the fuck? Ờ. Làm sao trời? Sao ta? Nah. Mày bỏ đâu ta? Giời ơi chết rồi. Think Saga. Nghĩ đi, nghĩ đi. Ổng là sao ta? Ờ. Ơi. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Đường nào ta? Đi đây đúng không?
Nightingale mentioned the general store. I need to check it out. Đây đúng không? Chính xác rồi. Cái gì vậy? Sao đèn đổi màu rồi? What the fuck? Ôi ôi má, nhiêu điên vậy? Ôi con ôi, what the fuck? A cultist. A monster. Like Nightingale. Còn cho hiêu hả? Làm sao? Hai cái một hiêu sao? Vậy hả? Rồi cho băng kêu ra với băng kêu ra là cái nào? Này này sao? Quick slot có slot chưa? Rồi ok. Ok, ổn, chưa ổn nha các bạn. Má giật mình phải. Hèn gì anh thấy nghi rồi. Đây rồi. Đây. Đấy. Ok. Trái tim. Ok. Trái tim đúng không? Rồi tôi ơi, ở đâu vậy? Này ở đâu? Ý là không biết đi đâu nè. Hình như đây nè. Trời ơi. Đúng rồi. Sounds literary. But what does it mean? I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. Trời ơi, ghê quá. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense.
found the heart in the fridge. Just like the page said I would. Check with Lady Fortuna at the counter. The counter là cái quầy đúng không? Cầu cái quầy đúng không? Là nãy hả? Ok. Cái gì vậy? Mình thử số này coi được. 73. Ok, ngon. Rồi ạ. Cái slot đúng không? Rồi. Ok. Rồi làm gì nữa nè? Hello. Hello. Đi đâu nữa? Nói ta. Drug Nightmare at Crossing Lab. Lab hả? Thì nè. Nguyên cái bản đồ luôn. Chứ đéo gì nữa. Và Virtual Vulnerable Lab. Place the heart in the which side? Which side hả? Bên đây đúng không? Má ghê thiệt chứ. Đường nào? Từ từ, bình tĩnh nha. Nói chung thì which side hả? Thì phải đi qua đây. Trời, đi qua đây đi lên đúng không? Rồi ok. Từ từ anh đang coi dần nè. Cây thẳng ngược phải. Cái gì vậy? Ôi, cái gì ghê vậy các bạn? Ôi cái gì vậy? Từ từ. Ai? Thằng nào? Nghe tiếng quạ kêu kìa. Ok. Man, phía xa đặt lên thôi mà. Ôi anh ơi. Đúng rồi. Đúng rồi, bọn chúng không tới gần mình được. Ôi, chết cha. Hư cái đèn rồi. Ôi. Ôi. Ơi. Bấm lúc nào? Ôi trời ơi. Chết rồi. Chết rồi.
Ôi chết rồi. Ôi trời ơi. Tôi chết mẹ rồi. Đúng rồi. Bắn ơi bắn đó. Ừ. Tự nhiên cái tắt đèn lúc nãy trời. What the fuck. Đặt đây ha. Không. Ôi ôi. Kìa chịu không phù thủy ra hả? The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Rồi. Phù thủy. Tôi chờ phù thủy hả? Phải phù thủy không? Ôi. Cái gì vậy? What the hell? Enter overlap. Oh my god. Má ơi. Casey, I think I'm in Đi. the overlap. Đi fit này rồi giết chậm luôn à. Casey. Rồi sao mất được lại Casey rồi. Ui. Logan? Mom. Logan. Ơi, người sói hả? Cái gì? Hello. Logan. Logan's back in Virginia. Wolverine đâu? Mày tưởng tượng quá rồi đấy. Rồi thôi mày con mẹ rồi. Rồi ok. Cái gì vậy? What was that? What was that? Ai vậy? Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is losing. Like a nightmare. Chết rồi. Need to find Nightingale. Chết trai này bên ngồi chút xíu à. Mà mang sao được đây trời. Cái gì vậy? Ôi. What the fuck? Oh no. Chết cha. Tới công chuyện này. Má anh hết pin rồi. He's here. Nightingale. Hết pin mẹ rồi còn gì nữa. Trap. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Ôi ôi cái gì vậy? Trời ơi. Sao vậy mọi người? Ôi chết tôi rồi. Rồi xong luôn. Má ơi. Ảo ảnh hả? Ok một chút xíu đèn thôi. Oh man.
đeo một tin xấu. Đúng rồi, thắng đi. Cơ hội dễ ăn với nó quá. Ôi ơi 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 ơi, mày đừng có hòng, mày đừng có hòng. Ôi chết rồi, chết rồi, chết rồi, chết rồi. Ôi chết, what the fuck. Má mày báo anh quá, có nhiều viên nhiều thiến hết luôn à. Ôi game này khó nha các bạn. Ôi từ từ, bình tĩnh, bình tĩnh. Ôi da, con mẹ, con mẹ, cái điên con mẹ. Bắn nó, bắn nó, bắn này tim, bắn này cái tầm nó đó. Bắn này, bắn này. What the hell. Khoan, từ giữ khoảng cách. Được, lốc xoáy kìa. Lùi lại. Được chưa? An toàn rồi. Thế rồi. Bắt tờ phát ổ đi hỏi cái nó đâu. Ôi mẹ mày. Ôi trời ơi, tôi hết đạn rồi. Hết đạn thì không quýnh đi chứ sao vợ. Thôi. Đạn dược, đúng rồi. Ôi chết con mẹ. Thôi. Chiếu đạn của nó. Ôi da. Từ từ, bắn đi. Chưa rồi. Thôi chết rồi. Hết đèn rồi, còn đâu nữa mà chơi. Đèn điện nó còn ở đâu mà chơi. Game rồi ngon. Nhưng mà hết. Trời ơi má, có bao giờ mà hết đạn mẹ luôn à. Kéo là mang được là cái quần què nữa. Má game thích giỡn với tôi quá à. Má giờ đi kiếm cỡ quần què vậy. Ôi mày. Đánh nó xử đi. Mày xử nó. Đánh nó. Xử nó. Ôi trời ơi, đánh này không có đi. Mày bưởi. Tới đổi mày nè. Mày làm gì? Ôi trời ơi. Mày hả? Ôi da. Chết cha rồi. Mày bưởi. Hết đạn rồi còn làm gì ăn gì nữa. Rứa với mày hả? Tao rứa với mày nè. Rứa nè. Tao rứa với mày nè. Ôi hết đạn rồi. Anh em đủ lòng thương với giúp vui. Có đạn. Đừng đó. Ô né.
Ủa, ok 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 nha. Ê, mày cái bưởi chết đi, chết mày nè, rồi ngon. Má ơi hên phải, tưởng ăn cất rồi. Ê, tỉnh ngủ luôn bạn, đang buồn ngủ cái tỉnh luôn. Alan West đó các bạn, Alan West á, người này, người đã làm mấy bài nhạc ở nước ngoài á. Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. Tôi là Saga, FBI. I can hear you. Tôi hay nghe thấy anh đấy. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Tôi Lake. đang ở Carbon Lake đây. Where are you? To escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. Ôi, đồng nghiệp kìa. Có đồng nghiệp không? Are you okay? No! It's my fault! Ai vậy? John Wick hả? My face! Scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it Chúng before... tôi phải ngăn hắn lại trước khi mọi gì xảy ra. Bình tĩnh nào. First things first. Điều đầu tiên, What's your name? ta là gì? My name is Alan Wake. Alan Wake kìa, Alan Wake. I've been... Wake? Where did you come from? Anh đến từ đâu? You've been missing for 13 years. Anh đã thất lạc mấy năm rồi. 13 năm. Ok, chắc tạm dừng chapter đây ha. Để hôm sau mình sắp xếp thời gian mình chơi sớm một tí. Tại này tôi chơi hơi trễ á. Cũng hơi buồn uống. Để bữa nào làm tôi quay sớm một xíu. Tắt. Nói chung là cứ liên quan tới nhạc bản quyền phải tắt nha. Anderson, where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Chung là đồ họa cũng ok đấy. Alex Casey? How? Ok thì hiện nay chắc tạm ngưng đây bạn. Thì cứ sau tiếp tục chơi game này nha. Mình đánh giá game này, game ray rất là hay, rất là cuốn á. Nhưng mà khi chơi game này phải lưu ý là tiết kiệm đạn năng lượng như các bạn. Đó là điều cần phải lưu ý. Chứ để không đến lúc cần nhất là không còn gì luôn á, còn cái nít nha. Ok thì cảm ơn các bạn xem của mình. Thì cũng hẹn gặp các bạn ở các video tiếp theo nha. Là sớm.